Mơ hoang là tiếng lòng đong đầy thành những vần thơ tình thao thức. Người xa người, thổn thức mơ hoang, rưng rức cho đêm về trăn trở, lời tỏ tình ai chưa kịp ngỏ. Nghệ sĩ Ngọc Sang và Thanh Hiếu đồng cảm chia sẻ những vần thơ tận cùng nỗi nhớ. Đêm gió ta nghe hồn hoang lặng, đêm trở trăng giấc ngủ khó tìm về. Phút lặng lòng chìm đắm những cơn mê, cho giá bút tỉ tê ngày đông. Trăng đêm nay hình như trăng xa lạ, chút cung sầu lạ trả những dòng châu. Rượu cạn ly chưa thấm nỗi lòng sầu, nghe ai oan cánh thâu đêm cô tịch. Nhạc lạc bay trong đêm trường tĩnh mịch, cất tiếng kêu tìm tổ âm xa đàn. Người xa người hồn thổn thức mơ hoang, nghe lạc lõng trong đêm tàn cô lẻ. Ánh sao khuya trên bầu trời lặng lẽ vẫn lập lòe, thắp sáng một niềm tin. Như ánh mắt ai soi thấu tim mình, như thầm hiểu nỗi lòng còn chôn kín. À ơi, gió ngoài kia sương giăng mờ vây kín, lạnh vào lòng hay lạnh cả trời đêm. Giọt sương rơi nghe tí tách qua thềm, trời rạng sáng mắt thâm quần mất ngủ. Lời chưa tỏ tình ái chưa kịp ngỏ, để vần thơ còn eo hắt cung sầu. Thôi thì thôi, thả những giọt mưa ngâu cứ rơi mãi vào tận cùng nỗi nhớ.